Xin chào mọi người đã quay lại với kênh Anh Min Review của mình nhé. Cuối tập trước, sau khi Điền Linh Nhi đánh gãy một cây thiết trụ, liền làm cho đại trận vây khốn Quỳ Ngưu xuất hiện một lỗ thủng. Theo lỗ thủng vừa xuất hiện, thì Quỳ Ngưu càng trở nên điên cuồng hơn. Nó lập tức hướng lỗ thủng vọt ra, rồi công kích thẳng về phía Điền Linh Nhi. Thấy bên này phát ra động tĩnh lớn như vậy, liền làm cho trận chiến giữa Thương Tùng đạo nhân và Bách Độc Tử, Điền Bất Dịch với Đoan Mộc lão tổ lập tức dừng lại, rồi cả đám liền hướng ánh mắt nhìn về phía này. Khi thấy con gái sắp bị Quỳ Ngưu đánh trúng, thì Điền Bất Dịch cũng không còn tâm trạng để đánh tiếp với Đoan Mộc lão tổ nữa, lập tức hắn nhảy lên phi kiếm lao tới cứu Điền Linh Nhi. Mà lúc này, ở gần Điền Linh Nhi nhất chính là Tiểu Phàm. Khi thấy sư tỷ gặp nguy hiểm như thế, Tiểu Phàm không nghĩ ngợi gì mà liền lao đến để ngăn cản Quỳ Ngưu, rồi hắn liền ném thiêu hỏa côn về phía con Quỳ Ngưu này. Về phía Quỳ Ngưu, khi cảm nhận được pháp bảo lợi hại đang công kích bản thân, nó liền dùng đầu để chống đỡ. Ngay sau đó, thiêu hỏa côn đập trúng đầu Quỳ Ngưu liền bị đánh cho bay ngược trở lại, làm cho thân hình Tiểu Phàm chấn động, bị đánh lui về sau mấy bước. Điền Linh Nhi lập tức chớp lấy cơ hội này, nhanh chóng thối lui về phía sau. Nhưng mà con Quỳ Ngưu kia lại không cho nàng cơ hội đó, cái miệng của nó lại lần nữa há to ra, với ý định muốn nuốt sống nàng luôn. Từ xa lao đến, thấy tình hình trước mắt như thế, làm cho Tô Như và Điền Bất Dịch sắc mặt tái nhợt. Hiển nhiên với tốc độ hiện tại của bọn họ thì không thể đến kịp để cứu Điền Linh Nhi rồi. Mà Trương Tiểu Phàm vừa bị đánh lui, một lần nữa nắm chặt thiêu hỏa côn rồi lao nhanh tới chỗ Quỳ Ngưu. Ngay sau đó, khi vừa lao đến, Tiểu Phàm đã bị cái chân to lớn của Quỳ Ngưu giẫm lên. Trông thấy cảnh tượng này, khiến Điền Bất Dịch sắc mặt đại biến, còn Bích Giao thì hét lên một tiếng, nàng hiện tại rất muốn chạy đến cứu hắn, nhưng lại bị Di U ngăn cản. Cứ ngỡ trong tình cảnh này Tiểu Phàm nhất định sẽ chết, nhưng đúng lúc này, Phệ Huyết Châu liền hiện ra, kèm theo đó chữ vạn của Phật gia cũng xuất hiện để bảo vệ Tiểu Phàm. Cũng đúng lúc đó, Quỷ Vương liền xuất hiện sau lưng Tiểu Phàm, hắn liền dựng lại cây thiết trùy mà khi trước Điền Linh Nhi đã làm đổ. Thiết trùy vừa được dựng lên, đại trận vây khốn Quỳ Ngưu lúc trước lại lần nữa được hình thành, thế là con Quỳ Ngưu này liền bị vây lại, còn Tiểu Phàm thì vẫn giữ nguyên tư thế chống đỡ như trước. Một màn biến hóa này liền làm cho không khí nơi đây trở nên yên lặng. Đột nhiên, ở phía sau lại truyền đến thanh âm của tăng nhân Thiên Âm Tự nói, Đại Phạm Bát Nhã, đây đúng là Đại Phạm Bát Nhã, tại sao hắn lại biết được Đại Phạm Bát Nhã của Thiên Âm Tự ta? Lời này vừa ra, liền khiến tất cả mọi người của Thanh Vân Môn đều nhìn Tiểu Phàm với ánh mắt khó tin. Nhưng mà tin sốc vẫn chưa dừng lại ở đó, ngay khi tất cả mọi người đang không biết làm sao Tiểu Phàm lại biết Đại Phạm Bát Nhã của Thiên Âm Tự, thì lúc này Thanh Long liền lên tiếng nói, Phệ Huyết Châu, đúng là Phệ Huyết Châu, không thể sai được. Viên ngọc trên pháp bảo của hắn chính là Phệ Huyết Châu. Lời này vừa được nói ra, khiến mọi người khi trước đã hoài nghi Tiểu Phàm, thì hiện tại càng thêm hoài nghi hơn. Về phía Tiểu Phàm, hiện tại hắn rất muốn lên tiếng giải thích, nhưng mà dưới một kích vừa rồi đã khiến thần trí hắn trở nên mơ hồ, rồi ngay sau đó thì liền ngất đi không biết gì nữa. 3 ngày sau cuộc đại chiến, lúc này tại một căn phòng trong Xương Hợp Thành, 3 người Thương Tùng đạo nhân, Điền Bất Dịch và Tiêu Dật Tài đang ngồi bàn cách xử lý chuyện của Tiểu Phàm. Mà trước mặt bọn họ chính là thiêu hỏa côn của Tiểu Phàm. Cầm thiêu hỏa côn trong tay, Thương Tùng đạo nhân ánh mắt tràn đầy hoài nghi hướng Điền Bất Dịch hỏi, viên ngọc được khảm trên đây chính là Phệ Huyết Châu sao? Mà Điền Bất Dịch nghe vậy cũng không biết nói gì. Đúng lúc này, Tiêu Dật Tài ngồi cạnh hướng Điền Bất Dịch nói, Thiên Âm Tự muốn chúng ta cho họ một lời giải thích, tại sao Tiểu Phàm lại biết Đại Phạm Bát Nhã của bọn họ? Không những thế mà Phần Hương Cốc cũng hướng chúng ta đòi người. Bọn họ nghi ngờ Tiểu Phàm đã lấy đi bảo vật của Phần Hương Cốc từ tay của yêu hồ. Nội dung của tập này đến đây là kết thúc rồi. Để biết Tiểu Phàm có bị làm sao sau vụ này không, thì mọi người nhớ đăng ký kênh để biết thông tin chi tiết ở tập sau nhé.